Hiếu PC lên tiếng về việc sụp đổ của phim mới.net. Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ án xâm phạm quyền tác giả, quyền liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan đến website www.phimmới.net xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh. Cách đây không lâu thì trang web xem phim lậu này cũng đã từng bị Mỹ cáo buộc đích danh cung cấp trái phép hàng ngàn bộ phim điện ảnh và truyền hình của Mỹ. Để giải quyết nhiều vấn đề liên quan đến bản quyền hay là bị đánh sập trang thì trang web này liên tục đổi tên miền để tránh cơ quan chức năng sờ gáy, và giờ đây chính pháp luật Việt Nam cũng đã phải vào cuộc. Trước sự ra đi của phim mới.net, mới đây Hiếu PC, chuyên gia an ninh mạng nhận được nhiều sự chú ý gần đây, đã lên tiếng trần tình về việc mình có liên quan đến sự sụp đổ của phim mới hay không. Theo đó, Hiếu PC đăng tải dòng trạng thái có kèm biểu tượng cảm xúc buồn bã thông tin về việc phim mới.net đã chính thức bay màu. Kèm theo đó, anh chàng cũng cho biết mình không hề liên quan đến vụ việc này. Bên dưới phần bình luận thì Hiếu PC cũng làm rõ hơn việc anh chỉ đánh vào các web lừa đảo trên internet và hoàn toàn không có liên quan đến câu chuyện của phim mới. Bên cạnh đó, Hiếu PC cũng mong khán giả hiểu và không ném đá mình. Đồng thời, anh chàng cũng thú tội đã từng vài lần xem phim trên website lậu này. Hiện nay trên thị trường có rất nhiều nền tảng để xem các bộ phim có bản quyền với chất lượng cao như là Netflix, Vion, Galaxy Play, WeTV, FPT Play, vân vân. Người dùng hoàn toàn có thể lựa chọn để thưởng thức những bộ phim tuyệt vời nhất thay vì ủng hộ cho một trang web lậu tương tự như phim mới.net. Còn các bạn thì sao? Các bạn có suy nghĩ như thế nào trước sự việc này? Hãy để lại comment ở dưới.